Triết lý của việc tắm nước lạnh. Tắm nước lạnh đã trở thành một phần bình thường trong cuộc sống của tôi. Dù đã tắm rất nhiều lần, nhưng đến tận bây giờ, mỗi lần tắm nước lạnh vẫn thật kinh khủng. Tuy nhiên, so với lần đầu tiên, giờ đây tôi phải gồng mình ít hơn rất nhiều. Bên cạnh nhiều lợi ích về mặt thể chất của việc tắm nước lạnh, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về triết lý đằng sau việc này. Trước hết, tôi muốn cảm ơn anh Vũ vì khoản quyên góp rất hào phóng của anh ấy qua thẻ ngân hàng. Cảm ơn rất nhiều. Điều này thực sự giúp tôi tiếp tục làm video và phát triển kênh này. Bây giờ, chúng ta hãy cùng tìm hiểu sâu hơn nhé. Trong khi một số người coi tắm nước lạnh là phương thuốc chữa bách bệnh cho sức khỏe tổng thể, có thể giải quyết mọi vấn đề về tinh thần và thể chất, tôi không đồng ý lắm về điều đó. Tôi đã tắm nước lạnh từ năm 2014 và việc làm đó không phải lúc nào cũng giúp tôi tránh được bệnh tật hoặc trầm cảm. Nhưng tôi luôn cảm thấy khỏe hơn về mặt tinh thần cũng như thể chất sau khi tắm nước lạnh và tôi trở nên chống chọi tốt hơn với cái lạnh vào mùa đông. Nhưng hầu hết những lợi ích tôi đã trải nghiệm đều thuộc về mặt tinh thần và có thể được rút ra từ những ý tưởng triết học khác nhau mà tôi sẽ chia sẻ với bạn ngay bây giờ. Chúng ta hãy bắt đầu với động lực của ham muốn và ghét bỏ. Con người cũng như động vật đều có khả năng phân biệt được những thứ mình thích và không thích. Cơ chế này rất có giá trị cho sự sống còn, tránh một số thứ đe dọa đến tính mạng có thể cứu sống chúng ta theo đúng nghĩa đen. Đó là lý do tại sao ngựa vằn tránh sư tử, và cũng là lý do tại sao tôi tránh đứng giữa đống lửa. Tuy nhiên, mọi người thường tránh né những sự khó chịu đơn. Và nếu chúng ta muốn được lắng nghe, chúng ta cần phải lên tiếng. Nhưng điều gì đang cản trở chúng ta? Nỗi sợ khó chịu. Sau đây là câu trích dẫn của triết gia và chính khách theo trường phái khắc kỷ Seneca, không phải vì mọi việc khó khăn mà chúng ta không dám, mà vì chúng ta không dám nên mọi việc mới khó khăn. Kết thúc trích dẫn. Nói cách khác, nếu muốn mọi thứ trở nên dễ dàng hơn, ta cần trở nên dũng cảm hơn. Đây chính là chỗ mà việc tắm nước lạnh trở nên đáng nói. Tôi nghĩ rằng phần lớn mọi người, đặc biệt là ở Việt Nam, khá ngại tắm nước lạnh. Vì họ đã quen với dòng nước nóng chảy đều ở nhà, thứ khiến việc tắm rửa trở thành một trải nghiệm dễ chịu, thư giãn hơn là một hành động sảng khoái, tiếp thêm sinh lực. Vì vậy, nhìn chung, những người quen tắm nước ấm sẽ tránh được sự khó chịu khi tắm nước lạnh. Nhiều năm trước khi tôi nghĩ đến việc tắm nước lạnh, tôi đã dành vài tháng ở Sapa, nơi tôi sống trong và xung quanh thành phố Sapa. Đây thực sự là một trải nghiệm tuyệt vời, ngoại trừ việc có nhiều lần tôi không có nước ấm. Ngay cả ở một số khách sạn, nước ấm cũng không có. Có lẽ là do phần lớn người Sapa tắm nước lạnh hàng ngày. Hơn nữa, tôn giáo chính ở Sapa là tín ngưỡng dân gian. Và những người theo tín ngưỡng dân gian sùng đạo cầu nguyện 5 lần một ngày sẽ tắm ít nhất 5 lần một ngày bằng nước lạnh. Khi tôi ở nhà người dân địa phương, thay vì tập theo thói quen tắm bằng một xô nước lạnh mỗi sáng của họ, tôi đổ nước vào nồi, đun sôi, hòa với nước lạnh trong xô để có thể tắm bằng nước ấm dễ chịu. Vâng, tôi là một kẻ hèn nhát. Và điều này phản ánh trong quan điểm sống tổng thể của tôi luôn tránh những thứ tôi ghét. Ngay cả khi đó chỉ là những khó chịu nhỏ. Dưới đây là một câu nói từ triết gia khắc kỷ Epictet, để hãy nhớ rằng, theo đuổi ham muốn là đi tìm điều mà bạn khao khát, còn tránh né là để không gặp phải điều bạn sợ hãi. Nhưng ai không đạt được điều mình ham muốn thì thất vọng, và ai gặp phải điều mình cố tránh thì đau khổ. Trong bối cảnh này, ý tưởng đằng sau việc tắm nước lạnh là chúng ta cố tình tiếp xúc với những gì mình không thích. Chúng ta có thể mong muốn làn nước ấm áp dễ chịu chảy trên da, nhưng thực tế chúng ta lại làm ngược lại. Bằng cách này, chúng ta rèn luyện bản thân trở nên kiên cường hơn trước những điều mình không thích. Nó tạo ra tư duy thừa nhận rằng bạn không thích điều gì đó nhưng vẫn làm. Chúng ta càng làm như vậy, chúng ta sẽ càng ít đau khổ hơn khi phải gánh chịu những điều mình không muốn. Hoàng đế La Mã cổ đại và triết gia khắc kỷ Marcus Aurelius khuyên chúng ta nên thực hiện Pramedita Malorum, tạm dịch, hình dung tiêu cực. Khi chúng ta làm điều này vào buổi sáng, chúng ta chuẩn bị cho mình khả năng đối mặt với nghịch cảnh có thể gặp phải trong ngày. Tôi xin trích dẫn, khi bạn thức dậy vào buổi sáng, hãy tự nhủ, những người tôi gặp hôm nay sẽ là những kẻ hay xen vào chuyện người khác, vô ơn, kiêu ngạo, bất lương, đố kỵ và khó chịu. Họ như vậy vì họ không phân biệt được thiện ác. Kết thúc trích dẫn. Bây giờ, khi hình dung về nghịch cảnh là một cách nhận thức để chuẩn bị tinh thần cho nỗi đau, thì việc tắm nước lạnh có thể được coi là một hình dung tiêu cực bằng xương bằng thịt. Giúp chúng ta chuẩn bị cho những khó khăn mà ngày mới sẽ mang lại. Bởi vì chúng ta đã đối mặt với một con quỷ bằng cách tắm nước lạnh, nên ngưỡng đối mặt với những con quỷ khác sẽ trở nên thấp hơn. Nhưng sự khôn ngoan của việc tắm nước lạnh còn sâu sắc hơn thế nữa. Khi còn trẻ, chúng tôi thường dành mùa hè ở Tây Nguyên. Cùng với anh trai và một người bạn,
chúng tôi dành mỗi ngày ở hồ bơi để bơi lội và thư giãn. Về cơ bản, hồi đó chúng tôi là một lũ yếu đuối, đặc biệt là tôi, rất sợ phải chạm vào nước lạnh trước khi có thể bơi. Vì vậy, trước khi nhảy xuống nước, chúng tôi đã chơi trò chơi tâm lý kỳ lạ này là chạy đến hồ bơi để nhảy, nhưng không nhảy, mà thách thức nhau ai nhảy trước. Hoạt động gây khó chịu này có thể dễ dàng mất 10 phút hoặc hơn, cho đến khi một trong số chúng tôi thực hiện cú nhảy và những người khác cũng làm theo. Sau khi nhảy, tôi luôn ngạc nhiên về việc tâm trí đã khiến trải nghiệm tồi tệ hơn nhiều so với thực tế. Tương tự như việc tắm nước lạnh, những giây đầu tiên là tệ nhất. Nhưng sau khoảng 1 phút, bạn thực sự thích nghi với cái lạnh và nó không còn tệ nữa. Giống như đang ở trong một hồ bơi lạnh, sau một thời gian thì thực sự khá tốt. Tôi đồng ý với bậc thầy Yoda khi ông nói, làm hoặc không làm. Không có thử, bằng cách tắm nước lạnh, chúng ta rèn luyện bản thân để cứ làm thôi khi đối mặt với trải nghiệm có khả năng gây đau đớn. Bất kể chúng ta có lo lắng đến mức nào. Ví dụ về những trải nghiệm như vậy là báo cho ai đó tin xấu hoặc một cuộc đối đầu khó khăn tại nơi làm việc. Tắm nước lạnh dạy chúng ta rằng, bất kể mọi thứ ban đầu có tồi tệ đến đâu, chúng ta sẽ thích nghi và mọi chuyện sẽ trở nên dễ chịu hơn. Một số khó khăn có thể rất đau đớn lúc đầu, nhưng sau một thời gian, chúng sẽ trở nên dễ dàng hơn và chúng ta sẽ bớt đau khổ hơn rất nhiều. Ví dụ, tôi hơi sợ nói trước đám đông. Nhưng tôi đã học được rằng, giống như tắm nước lạnh. Lúc đầu bao giờ cũng tệ nhất, và sau vài phút, cảm giác khó chịu sẽ biến mất. Khả năng vượt qua nỗi lo lắng có nghĩa là nỗi sợ hãi sẽ không ngăn cản chúng ta, bất kể nó tồi tệ đến mức nào. Bằng cách này, chúng ta sẽ mở ra những cánh cửa mà trước đây chúng ta không dám mở. Và bằng cách mở những cánh cửa đó, chúng ta tìm thấy con đường dẫn đến những khả năng mới, bởi vì chúng ta đã giải phóng bản thân khỏi xiềng xích của nỗi sợ hãi. Nhà triết học người Đan Mạch Sen Cái Ca từng nói, sự lo lắng là sự chóng mặt của tự do. Bây giờ, một điều nữa tôi học được từ những trải nghiệm ở Tây Nguyên là tâm trí chúng ta thường khiến mọi thứ trở nên tồi tệ hơn thực tế, về cơ bản đây chính là nguyên nhân gây ra sự lo lắng của chúng ta. Sau nhiều năm tránh xa nước lạnh, việc tắm nước lạnh khiến tôi nhớ lại những ngày ở Tây Nguyên, nơi tôi cứ chần chừ mãi trước khi quyết định lao mình vào cái lạnh. Tôi cũng đã trải qua những lần mặc cả, trì hoãn, tự thuyết phục mình không nên làm như vậy. Tâm trí của chúng ta cực kỳ thông minh khi muốn tránh đau đớn, vì chúng có thể xây dựng những câu chuyện phức tạp như một luận văn, chỉ để tránh sự khó chịu khi tắm nước lạnh. Một điều thú vị mà tôi nhận thấy sau nhiều năm tắm nước lạnh là tôi trở nên chú tâm hơn đến những suy nghĩ trước khi tắm. Tôi có thể biết ngay nếu tôi bắt đầu do dự. Và tôi biết rằng khi tôi tiếp tục do dự, sẽ mất rất nhiều thời gian để tôi thực sự hành động. Tôi đã học được rằng bất cứ khi nào sự do dự này bắt đầu, tôi đẩy càng nhanh thì càng tốt. Chẳng trách triết gia Lão Tử đã nhắc đến điều này trong tác phẩm Đạo Đức Kinh của ông, và tôi xin trích dẫn, hãy giải quyết những vấn đề khó khăn khi chúng còn dễ dàng. Hãy làm những việc dễ dàng trước khi chúng trở nên quá khó khăn. Kết thúc trích dẫn. Nguyên tắc này cũng có thể được sử dụng để tiếp cận một người mà bạn thấy hấp dẫn. Cách hiệu quả nhất để bắt đầu một cuộc trò chuyện là tiếp cận người đó càng nhanh càng tốt. Bởi vì nếu không, bạn sẽ bắt đầu do dự, sự lo lắng sẽ tăng lên và việc tiếp cận sẽ trở nên khó khăn hơn nhiều. Việc chú ý hơn đến những kiểu suy nghĩ này giúp chúng ta xác định xem liệu chúng ta có đang né tránh điều gì đó hay không và liệu những suy nghĩ đó có đang kìm hãm chúng ta hay không. Điều này giúp bạn dễ dàng thoát khỏi vòng luẩn quẩn đó và bắt tay vào thực hiện trước khi nhiệm vụ trở nên khó khăn hơn. Trải nghiệm tắm nước lạnh dạy chúng ta cách tin tưởng rằng chúng ta sẽ vượt qua được, ngay cả khi tâm trí chúng ta nói điều ngược lại. Ngoài ra, lòng dũng cảm cũng là một đức tính của người khắc kỷ. Tắm nước lạnh là một cách để xây dựng lòng can đảm, bằng cách chiến thắng bản thân trước sự khó chịu, thay vì đi theo con đường dễ dàng. Tắm nước lạnh là chiến thắng hàng ngày trước nỗi đau và đóng vai trò như một ẩn dụ cho cách chúng ta tiếp cận những cuộc đối đầu hàng ngày với những thứ mà chúng ta ghét, dù chúng ta có thích hay không. Thì chúng vẫn là một phần trong sự tồn tại của chúng ta với tư cách là con người. Nếu bạn thấy nội dung này thú vị, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Bạn cũng có thể tham khảo thêm một số đầu sách liên quan ở phần mô tả bên dưới. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối.